gần để duy gần để duy gần để có ghé đi gần mà lấy hết gần lấy hết lạch rồi được. Rất có thể là Minh Nhật sẽ ghi bàn ở trong tình huống này. Huy Hoàng không được. Như vậy là đã có bàn thắng và cú đá quá hiểm hóc của Huy Hoàng. Tưởng chừng như bóng đã đi sát cột dọc ra ngoài thì Huy Hoàng bất ngờ đá bóng quá hiểm hóc và ghi bàn thắng để san bằng tỷ số 2 đều. Chúng tôi cũng tưởng là bóng đã đi ra ngoài nhưng mà thực tế là bóng đã đi sát cột dọc và đi luôn vào lưới của thủ môn Trung Đông. Cú đá phạt hàng rào quá hay của số 18 Huy Hoàng và tỷ số đã được cân bằng 2 đều. Rất khó của Huy Hoàng. Thủ môn Trung Đông cũng đã bay người hết cỡ rồi nhưng mà anh không chạm được vào bóng. Bóng đi quá hiểm hóc. Có lẽ là thủ môn Trung Đông cũng tưởng là Huy Hoàng anh sẽ đá vào góc bên trái. Nhưng mà cú sửa bóng quá khéo của Huy Hoàng đã thành bàn. 4 bàn thắng chia đều cho hai đội. Đây là Hoàng Châu. Cú đá phạt hàng rào quá hay của số 18 Huy Hoàng và tỷ số đã đặt cân bằng 2 đều.